Nhân vật 1. Đào Thu Hương, cán bộ quyền của người khuyết tật UNDP Việt Nam. 2. Nguyễn Minh Châu, điều phối viên hòa nhập khuyết tật UNDP Việt Nam. 3. Đỗ Thị Huyền Trang, cán bộ quyền trẻ em UNICEF Việt Nam. 4. Lưu Minh Đức, cán bộ quản lý cơ sở hạ tầng, cơ quan dịch vụ chung của Liên Hợp Quốc. 5. Marina Helena Mizoko Moreira, cán bộ quản lý cơ quan dịch vụ chung của Liên Hợp Quốc. Màn hình hiện chữ. Khi tiếp cận không còn là rào cản và không còn ai bị bỏ lại phía sau. Maria đứng ở sân tòa nhà. Chào mừng mọi người đến với Tòa nhà xanh, một Liên Hợp Quốc ở 304 Kim Mã, một công trình tiếp cận cho tất cả mọi người. Hương, Châu, Trang, Đức đi vào trong cổng bằng đường ram dành cho người đi xe lăn. Tòa nhà xanh, một Liên Hợp Quốc, tọa lạc tại trung tâm Hà Nội, là một trong những tòa nhà dễ tiếp cận nhất của thành phố, được công nhận bởi chính quyền địa phương tại Việt Nam. Đức đứng ở cạnh tấm biển công trình tiếp cận. Một trong những yêu cầu hàng đầu của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cũng như là của Sở Xây dựng đó là khuyến khích cái tòa nhà làm sao để tạo ra cái môi trường tiếp cận tốt nhất cho mọi người, để ai cũng thể đến đó và không ai bị bỏ lại đằng sau. Điều vinh dự nhất cho tòa nhà là đã được ghi nhận của một tấm là công trình đảm bảo tiếp cận cho tất cả mọi người. Các nhân vật đi vào sân tòa nhà theo vạch dẫn dành cho người khiếm thị. Hương vừa đi vừa giới thiệu. Chúng tôi ở đây có đường ram dành cho những người đi xe lăn, có đường gờ nổi dẫn hướng dành cho những người khiếm thị. 4 nhân vật đi theo hướng dẫn hướng về phía tòa nhà làm việc chính, nơi có cửa tự động. Châu bước chân qua cửa tự động và nói: Ở đây mình rất thích đó là hệ thống cửa tự động, nên là tất cả mọi người đều có thể ra vào dễ dàng. 4 nhân vật đi vào trong thang máy. Trang đứng trong thang máy và nói: Ở thang máy thì có hệ thống chữ nổi cũng như là hệ thống âm thanh hướng dẫn cho từng tầng để mọi người có thể tiếp cận và đi dễ dàng hơn. Các nhân vật ra khỏi thang máy. Hương đặt tay lên Đây biển là chữ biển nổi chữ nổi để cho những người khiếm thị biết là mình đang đứng ở địa điểm nào. Tất cả các phòng ban và cầu thang máy đều có những biển chữ nổi như thế này. Châu và Hương tiếp tục di chuyển đến nơi làm việc. Châu quét thẻ thành viên, cửa tự động mở ra để mọi người đi vào. Châu và Hương cùng vào phòng làm việc của Hương. Hương sử dụng laptop để làm việc. Bây giờ mình xem ngân sách xem. Hương ngồi trước máy tính và nói: Các bạn biết đấy, đây chính là ứng dụng đọc màn hình mà tôi dùng hàng ngày để có thể làm việc được với chị Châu cũng như tất cả những đồng nghiệp khác ở UNDP. Tại bàn làm việc Trang quay lại. Ngoài ra thì để hỗ trợ những nhân viên Liên Hợp Quốc làm việc được hiệu quả và tiếp cận hơn, đặc biệt là hỗ trợ những người khiếm thị như mình, thì Liên Hợp Quốc còn hỗ trợ trang bị những màn hình lớn với những phông chữ rất là lớn để mình có thể làm việc hiệu quả và dễ dàng hơn. Châu bước đến phòng họp. Châu mở cửa và bước vào. Cửa tính này như này để cho những người cao cấp như Châu hoặc là các bạn ngồi xe lăn có thể dễ dàng nhìn và biết được là bên trong có những ai đang ngồi làm việc rồi. Trang rửa tay trong nhà vệ sinh dễ tiếp cận. Các tầng đều có nhà vệ sinh tiếp cận dành cho người khuyết tật. Trang sử dụng cầu thang bộ để đi xuống tầng. Cầu thang thì đều có những vạch tương phản giúp cho những người nhìn kém phân biệt và tránh được những tai nạn. Tất cả những sự kiện có sự tham gia của người khuyết tật được tổ chức ở phòng hội thảo này luôn luôn đảm bảo những điều kiện tiếp cận tốt nhất để họ có thể tham gia một cách có ý nghĩa và hiệu quả. Không chỉ tiếp cận về mặt vật lý mà chúng tôi còn đảm bảo điều kiện tiếp cận thông tin đối với một số dạng khuyết tật, ví dụ như là cung cấp dịch vụ phiên dịch ngôn ngữ ký hiệu cho người điếc. Mọi người có biết không, chúng ta đang đứng ở cái khu vực gọi là check-in thần thánh, có nghĩa là tất cả mọi người vào tòa nhà Liên Hợp Quốc thì đều phải đến đây để chụp ảnh, nơi mà có logo của tất cả các tổ chức khác nhau đang làm việc tại tòa nhà. Bây giờ chúng ta sẽ check-in nhé. Là những nhân viên khuyết tật làm việc cho Liên Hợp Quốc, chúng tôi rất tự hào được đóng góp vào sự nghiệp không để ai bị bỏ lại phía sau và đóng góp vào sự đa dạng của đội ngũ nhân viên tại đây. Tôi đã làm việc ở tòa nhà Liên Hợp Quốc được 3 năm rưỡi và đây là quãng thời gian rất là đẹp, có đầy nghĩa bởi vì những công việc chúng tôi làm thì đang đóng góp vào những cái chính sách tốt hơn cho người khuyết tật tại Việt Nam. Là một người trẻ thì tôi rất là trân trọng cái cơ hội được làm việc tại Liên Hợp Quốc, nơi mà tôi được làm việc trong một môi trường công bằng, bình đẳng, tiếp cận để có thể phát huy được hết khả năng của bản thân và tạo ra những giá trị tích cực cho cộng đồng. Là ban quản lý tòa nhà, chúng tôi luôn lắng nghe, tiếp thu những ý kiến phản hồi từ nhân viên và khách hàng đến thăm tòa nhà để không ngừng hoàn thiện khả năng tiếp cận cho mọi người.
Tòa nhà hoàn toàn phù hợp với các tiêu chuẩn quốc gia và quốc tế về khả năng tiếp cận và sử dụng của tòa nhà, cũng như các mục tiêu phát triển bền vững. Các khía cạnh liên quan đến tính bền vững và khả năng tiếp cận đã được chú trọng ngay từ giai đoạn thiết kế và xây dựng dự án vào năm 2014 cho đến thời điểm hiện tại. Sự cam kết ngay từ đầu kết hợp với tinh thần lãnh đạo mạnh mẽ, quyết đoán là công cụ để biến tòa nhà xanh của Liên Hợp Quốc trở thành một tòa nhà thân thiện với toàn bộ nhân viên và các vị khách tới thăm, đặc biệt là người khuyết tật. Chào mừng bạn đến với tòa nhà xanh 1 Liên Hợp Quốc. Hết video,